như vậy là vẫn là. Hóa ra như vậy là biết yêu. Cảm giác cứ ngồi thẫn thờ, là vui hay buồn hay nhớ. Ở bên cạnh anh thôi em học lại cách yêu từ đầu. Hóa ra như vậy là love is so. So sánh được với cảm xúc của em lúc này, hóa ra đây mới là yêu, hóa ra đây mới là yêu. Tay anh sao đang lãng mạn thế mà em để ý tay với chân nhở? Tay làm sao? Ây, tay đau, vẫn đau đấy. Anh cố tình lừa tôi đúng không? Đây không gọi là lừa, đây gọi là khổ nhục kế. Em có biết suốt thời gian qua anh phải đeo cái này khó chịu thế nào không? Anh lừa tôi, anh lừa. Như vậy là em đồng ý rồi đúng không? Tôi không biết đâu em nhá. Em không cần phải trả lời ngay đâu. Trả lời anh sau cũng được. Nhưng anh già rồi, anh không chờ đợi lâu ở đâu. Đừng để anh phải chờ lâu nhá. Này, đừng nói với em là anh ngủ đây cả tối qua nhá. Đâu, anh vừa lên mà. Mà tối qua anh đi đâu đấy? Tự nhiên khách đến nhà, xong anh bỏ đi đâu mất. Làm em mất hết cả mặt mũi. Có việc gấp cần ưu tiên, mọi người vui là được. Anh, em đã điều tra cả tối qua rồi. Chị Minh Anh á, chị chưa có người yêu. Hay là anh với chị ấy tới với nhau luôn đi. Anh với Minh Anh chỉ là bạn thôi, em đừng có mà linh tinh. Anh làm như em không biết ngày xưa hai anh chị đi du học thân nhau cỡ nào đấy. Này, em đừng có mai mối vớ vẩn, bọn anh khó xử ra đây nhá. Vậy mai mối với ai thì anh không khó xử? Bà Ly kìa. Này, đây là lần cuối cùng anh nhắc em nhá. Mối quan hệ giữa anh và Minh Anh chỉ là bạn, và bọn anh luôn có giới hạn về tình bạn. Anh không muốn Minh Anh xen vào giữa anh và Ly đâu. Mà anh cũng nhắc em luôn, mối quan hệ giữa anh và Ly là nghiêm túc nhá. Em đừng có mà linh tinh ấy. Hóa ra như vậy là vỡ lẽ. Hóa ra như vậy là biết yêu. Cảm giác cứ ngồi thẫn thờ, là vui hay buồn hay nhớ. Thôi em học lại cách yêu từ đầu. Hóa ra như vậy là love is so. Hóa ra như vậy là biết đâu. Thế ra những người trước đó cũng chỉ là thoáng theo gió, chẳng thể so sánh được với cảm xúc của em lúc này. Hóa ra đây mới là yêu. Hóa ra đây mới là yêu. Chợt một ngày anh nói em nghe, hóa ra anh cũng đã phớt lờ. Hóa ra anh cũng đã lỡ yêu rồi, mà sao không nói ra để em cứ đoán non đoán xa. Bao giờ thì mình về chung một mái nhà. Hóa ra như vậy là love yourself. Hóa ra như vậy là biết yêu. Thế ra những người trước đó cũng chỉ là thoáng theo gió, chẳng thể so sánh được với cảm xúc của em lúc này. Hóa ra đây mới là